Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 16, khép lại tuần từ 17 tháng 5 cho đến 23 tháng 5 và mở ra tuần mới từ ngày 24 tháng 5 cho đến 30 tháng 5. Vậy là chúng ta đã vừa kết thúc một tuần giao dịch đầy sôi động. Tuần vừa rồi chúng ta đã có rất nhiều tin tức gây tác động đến tâm lý và động thái của các lực lượng tham gia thị trường như là các cá nhân, các doanh nghiệp. Và thưa ông Trần Khắc Minh, ông cho rằng những tin tức nào trong tuần vừa qua sẽ còn ảnh hưởng đến thị trường trong thời gian tới ạ? Chúng ta vừa mới trải qua một tuần rất là sôi động của thị trường tài chính quốc tế nói chung. Và với những ai quan tâm đến cả thị trường tiền kỹ thuật số crypto thì cảm xúc cũng rất là mãnh liệt. Xin tóm tắt một số diễn biến của thị trường này. Đầu tiên thì chúng ta điểm qua về thị trường chứng khoán của Mỹ và châu Âu. Thị trường chứng khoán Mỹ và châu Âu trong tuần vừa qua có những trạng thái khác nhau. Ví dụ trong các chỉ số quan trọng của chứng khoán Mỹ thì chúng ta thấy chỉ số hoạt động kém nhất là chỉ số Russell 2000, tức là chỉ số small cap, các cổ phiếu nhỏ là hoạt động yếu ớt nhất. Chỉ số Dow Jones 30 do tin đột xuất của hãng Boeing nên đã được nâng đỡ rất là tốt. Tuy nhiên đóng cửa tuần thì cũng vẫn cứ thấp hơn đầu tuần. Cùng với đó là chỉ số S&P 500 đóng cửa tuần cũng thấp hơn đầu tuần. Nói chung đây là một xu hướng không được rõ ràng, nhưng cá nhân tôi đánh giá là có thể các thị trường này, các chỉ số này sẽ đi xuống tiếp trong thời gian tới. Riêng chỉ số sàn công nghệ Nasdaq 100 lần đầu tiên sau 4 tuần bán tháo liên tiếp thì tuần này là tuần thứ 5 được chỉ số này đóng cửa cao hơn so với mức mở cửa đầu tuần. Nó có là tích cực hay không thì chúng ta chưa xác định được, nhưng trước mắt là nó có vẻ như sẽ còn tạm thời điều chỉnh đi lên một chút nữa. Thị trường cần lưu ý thứ hai đó là thị trường hàng hóa nói chung. Thì chúng ta thấy điển hình nhất và thường được quan sát như là một tín hiệu chung cho thị trường hàng hóa, đặc biệt là thị trường kim loại, đó là đồng. Thì chúng ta thấy rằng là giá đồng đã có 2 tuần liên tiếp đi xuống, tuần này cũng đi xuống. Và kèm theo đó là giá bạc silver cũng đi xuống. Chúng ta lưu ý rằng bạc được sử dụng trong công nghiệp nhiều hơn là sử dụng trong ngành trang sức, hay nó rất ít khi được sử dụng để lưu trữ như là một tài sản phòng ngừa rủi ro như vàng. Nó không được coi như là vàng. Và giá bạc chủ yếu là phụ thuộc vào công nghệ điện tử. Có một điều rất là đặc biệt, đó là trong tuần vừa qua chúng ta thấy thị trường tiền kỹ thuật số rất sóng gió và đã có những phiên bán tháo cực mạnh do những tác động cơ bản như tin tức của Bộ Tài chính và cơ quan thuế liên bang của Mỹ yêu cầu truy thu các giao dịch về tiền số của cá nhân cũng như tổ chức tính từ năm 2016 đến giờ, hoặc thông báo mới nhất của Hiệp hội Ngân hàng Trung Quốc đề nghị Ngân hàng Trung ương Trung Quốc dừng và không cho phép các ngân hàng trong nội địa Trung Quốc được cung cấp dịch vụ, kể cả là giao dịch
mua bán tiền số trên toàn lãnh thổ Trung Quốc. Nó làm cho thị trường này bị bán tháo nhiều lần. Kết thúc vào rạng sáng thứ Bảy thì thị trường này có hồi phục, nhưng hồi phục này là hồi phục yếu và khả năng sắp tới thị trường này vẫn chưa có dấu hiệu tốt hơn. Chúng ta lưu ý một tin đã ra trong tuần, đó là biên bản cuộc họp Ủy ban thị trường mở FOMC của Mỹ vào rạng sáng ngày thứ Năm giờ Hà Nội. Thì tôi đánh giá rằng hàm ý của biên bản cuộc họp này nó sẽ ảnh hưởng khá dài đến thị trường. Đây tôi có thể đánh dấu như là một dấu mốc đặc biệt trong chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang. Nó ngầm cho chúng ta thấy rằng QE xét về mặt thực tế sẽ sớm dừng lại, và nếu QE dừng lại có nghĩa là bước đầu tiên của tapering, hay còn gọi là bước đầu tiên của chính sách thu hẹp tiền tệ sẽ bắt đầu. Nó có thể là đánh dấu cả một giai đoạn thay đổi xét về mặt trung hạn cho toàn bộ thị trường tài chính Mỹ, và tất nhiên nó sẽ ảnh hưởng đến thị trường tài chính toàn cầu, vì chúng ta vẫn biết rằng thị trường tài chính Mỹ là một trong thị trường quan trọng nhất của thế giới. Mọi động thái cũng như mọi biến động của thị trường này đều ảnh hưởng đến tất cả các thị trường khác trên toàn cầu. Đấy là ý kiến cá nhân tôi đối với cả những tin tức trong tuần vừa qua, và chúng ta cũng nên thận trọng, đừng vội kết luận bất cứ một vấn đề gì. Vâng, như ông đã dự báo, tuần vừa qua, dầu thô hay còn có ký hiệu là WTI đã quay xuống điều chỉnh chạm vùng 62 đô la một thùng. Trong ngắn hạn thì dầu thô, vàng và các cặp tiền tệ chính có những lưu ý gì đặc biệt không thưa ông? Trong tuần vừa qua thì giá dầu thô sau khi không thể vượt qua được hẳn mức 67 đô một thùng thì đã quay xuống, đã lúc xuống sâu nhất là ở mức dưới 62 đô một thùng. Do có tin rằng Iran đã đạt được những thỏa thuận quan trọng trong vấn đề được dỡ bỏ lệnh cấm vận của Mỹ và phương Tây về thỏa thuận hạt nhân, và Iran đã tuyên bố rằng sẽ nối lại ngay lập tức mức xuất khẩu rất lớn về dầu thô của Iran ra thị trường nước ngoài. Nó có ảnh hưởng đôi chút về tâm lý với những nhà đầu tư trên thị trường dầu thô. Và như lần trước tôi đã tính toán thì sau khi kiểm lại khu vực 62 trên 60 đô một thùng thì giá dầu nếu đứng vững ở trên mức 62 thì sẽ lại tiếp tục quay lên. Chúng ta được chứng kiến là giá dầu WTI kết thúc tuần ở mức trên 63 đô một thùng. Nhưng đầu tiên chúng ta cần phải quan sát chỉ số đồng đô la Mỹ. Đô la Mỹ trong tuần vừa qua vẫn xấu đi, và chỉ số này đi xuống liên tục. Riêng phiên cuối tuần thì USD Index có hồi phục khá rõ ràng. Chúng ta cần tiếp tục theo dõi kỹ chỉ số này. Tôi vẫn xin nhắc lại rằng nếu chỉ số này xuyên thủng mức đáy của tháng 1 năm 2021 là 89.14 thì sẽ xuống khá sâu.
Tuy nhiên là chúng ta cũng cần lưu ý rằng lợi suất trái phiếu 10 năm của chính phủ Mỹ đóng cửa tuần vẫn trên mức 1.62. Và nếu trong tuần tới hoặc tuần tiếp theo nữa lợi suất trái phiếu tiếp tục tăng cao thì chúng ta vẫn chứng kiến rằng đồng đô la Mỹ sẽ được hỗ trợ tương đối và nó sẽ ảnh hưởng đến các thị trường khác. Cặp tiền chúng ta vẫn hay tính toán quan sát là cặp tiền euro đô la Mỹ trong tuần vừa qua đã đến được vùng tính toán của tuần trước, đó là ở mức 1.2244, tức là xấp xỉ 1.2250 và bắt đầu quay xuống. Tôi đánh giá cặp tiền này sẽ tiếp tục điều chỉnh xuống trước khi có thể tăng tốc sau mùa hè. Có lẽ là phải tăng sau tháng 6, tháng 7 thì cặp tiền này mới vững mạnh lên được, do thị trường châu Âu lúc đó hoàn toàn là mở cửa. Cặp tiền thứ hai quan trọng mà chúng ta cũng hay để ý đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Thì tôi vẫn tính toán rằng cặp tiền này vẫn đang hướng về khu vực điều chỉnh xuống, đó là khu vực 107.7 đến 106.7. Chúng ta cần để ý theo dõi. Vàng, chúng ta được chứng kiến là đây là tuần thứ 6 trên 7 tuần vàng tăng giá liên tiếp. Và trong tuần chúng ta đã chứng kiến có lúc giá vàng đã chạm mức 1.890 đô la Mỹ một ounce. Đó là một mức khá cao và trước mắt chúng ta đánh giá như thế nào? Thì tôi cho rằng trong ngắn hạn giá vàng có thể điều chỉnh xuống. Tuy nhiên trong mức độ điều chỉnh mà vẫn giữ vững ở mức trên 1.780 đô một thùng, 1.780 đô một ounce, thì giá vàng vẫn còn có khả năng đi lên tiếp vùng 1.905 cho đến 1.950 đô la Mỹ một ounce. Đấy là khả năng. Còn rất có thể giá vàng đi xuống mạnh quá, bẻ gãy khu vực 1.780 đô la Mỹ một ounce thì vàng sẽ tiếp tục đi xuống, điều chỉnh ở mức sâu hơn là vùng 1.750 cho đến 1.728 đô la Mỹ một ounce. Và cuối cùng xin nhắc lại là mọi tính toán, mọi dự báo chỉ là có thể xảy ra chứ không chắc chắn sẽ xảy ra. Chúng ta nên cẩn thận với các ngôn từ mang tính khẳng định, bởi vì trong phân tích người ta không thể khẳng định được bất cứ một điều gì khi nó chưa xảy ra. Và chúng ta hãy chờ đợi trong thời gian tới tình huống như thế nào. Và tiếp theo sẽ là mục Q&A. Thưa ông, chương trình đã nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan đến những nguồn tin tức, nguồn thông tin cũng như là những sách cần đọc cho những người mới tham gia giao dịch. Trong các số trước chúng ta đã nói về các cuốn sách mà các bạn có thể tham khảo tìm đọc. Và trong số này thì chúng ta sẽ nói về các nguồn, các kênh thông tin có thể tham khảo. Thật rõ ràng rằng thị trường tài chính liên tục có những tin tức riêng biệt mà vài tin trong đó có thể gây ảnh hưởng lớn đến vận động tức thời ngắn hạn, thậm chí ảnh hưởng đến trung hạn và dài hạn của thị trường. Đối với những người chưa nhiều kinh nghiệm thì theo ông nên theo dõi các kênh tin tức nào là phù hợp ạ? Trả lời câu hỏi này thì theo kinh nghiệm của cá nhân tôi, với những người mới tham gia hoặc đang tìm hiểu thị trường tài chính quốc tế thì có rất nhiều kênh thông tin để tham khảo. Đầu tiên, nếu tính về kênh TV
thì chúng ta có thể tham khảo các kênh TV như sau: Bloomberg, Reuters, CNBC. Đây là 3 kênh rất chuyên nghiệp và ra tin kinh tế rất là nhanh. Nếu chúng ta khá và giỏi tiếng Anh, chúng ta có thể quan sát trực tiếp, đặc biệt là trong những giai đoạn mà thị trường sẽ ra những tin quan trọng thì tôi khuyên là nên quan sát trực tiếp. Còn có một số website để chúng ta xem tin thì theo kinh nghiệm cá nhân tôi thì website mà ra tin nhanh, không bị nghẽn và không lag thì có investing.com và một số trang phân tích tương đối đơn giản về các tin tức trên thị trường tài chính nói chung thì chúng ta có thể tham khảo, như kênh forexfactory.com, dailyfx.com, vân vân. Rất là nhiều website. Còn ở trong nước thì hiện tại nếu chúng ta muốn học hỏi thì chúng ta có thể tham khảo diễn đàn Trader Việt. Đây là một diễn đàn truyền bá kinh nghiệm cũng như là kiến thức khá tốt đối với những người mới tham gia, thậm chí là những người đã tham gia lâu. Người ta cũng hay tham khảo bởi vì ban quản trị diễn đàn này có trình độ chuyên môn khá tốt, khá là am hiểu thị trường. Đấy là ngắn gọn một số kênh thông tin mà chúng ta có thể tham khảo để nắm bắt cũng như là để hiểu sâu hơn về thị trường tài chính nói chung. Còn thị trường tài chính trong nước, cụ thể là thị trường chứng khoán Việt Nam, thì tôi nghĩ rằng là những ai ở Việt Nam thì rất là thông thuộc các báo điện tử cũng như là các trang tin rất là nhiều liên quan đến chứng khoán. Ví dụ như là trang NDH, ví dụ như là trang Vietstock, vân vân. Nói chung là rất nhiều. Tôi cũng không cho rằng là tất cả các trang đó là quá tốt, nhưng về một số khía cạnh thì chúng ta có thể nắm bắt được kịp thời với những cái hotline hoặc là những tin nóng. Còn phân tích thì cũng tùy, mỗi một người có một cách nhìn riêng, có một trình độ riêng để đánh giá rằng là các trang này phân tích ở mức nào. Cái này thì tôi không bình luận và chúng ta hãy cứ trải nghiệm sẽ hiểu. Chào các bạn, hy vọng là sẽ gặp lại sớm ở clip tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như là những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi quay trở lại vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích cũng như là đón xem những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.